Rồi, xin chào các bạn nha. Coi như là sau cái bài lab trước đó thì mình đã kết thúc cái phần CI/CD cho GitLab. Rồi, cái bài tiếp theo này mình sẽ sử dụng CI/CD bằng một cái công cụ khác. Đó là ở đây mình sử dụng Jenkins. Thì Jenkins là một cái công cụ mà CI/CD rất là mạnh mẽ ha, mà hầu như cái doanh nghiệp nào cũng sử dụng, và DevOps nào cũng phải biết tới cái công cụ này. Nên bài lab kế tiếp này mình sẽ hướng dẫn các bạn cài đặt Jenkins trên cái host local của mình ha. Rồi những bài sau mình sẽ tiến hành sử dụng CI/CD trên Jenkins kết hợp với lại GitLab. Thì lúc này GitLab nó sẽ là một cái repo để chứa code thôi, còn phần CI/CD sẽ do Jenkins đảm nhận ha. Ok, bây giờ mình sẽ tiến hành clone một cái máy ảo có cái cấu hình như thế này, và mình sẽ đặt tên là Jenkins, IP là 93.117, và mình sẽ add host cho nó là Jenkins lab.local ha. Thì ba cái câu lệnh này là ba cái câu lệnh cơ bản rồi mà bạn nào cũng phải biết ha. Ok, bây giờ mình sẽ tiến hành mình bắt đầu. Rồi mình sẽ clone cái máy ảo ra ha. Clone ra. Rồi mình đặt tên là Jenkins ha. Rồi rồi mình sẽ tag nó lên ha. Ok, đóng bớt đi, đóng bớt luôn nha. Connect. Ok, rồi tiến hành mình đặt tên, đặt IP và add host ha. Rồi IP là 117, host name ctl set host name Jenkins quy etc 117. Rồi rồi quy dc host. Rồi 92.168.93.117 Jenkins.lab.local, đúng không? Local. Rồi ok, rồi mình sẽ reboot lại ha. Rồi sau khi reboot lại thì mình cần chạy update và cài cái Java ha. Rồi nó boot xong mình sẽ tiến hành. Rồi ok, reconnect lại. Rồi tiến hành mình chạy này ha, nhật này trước. Không còn là 93 nữa, là 117 rồi.
đúng rồi đó. 128893 117 rồi. Rồi vô rồi ha. Rồi. Rồi, Sky Java. Ok. Chỗ này mình cũng sẽ tua nhanh ha, cho đỡ mất thời gian. Rồi, mình tiến hành cài Java ha. Rồi, các bước này mình sẽ cho qua tua cho lẹ nha. Ok. Rồi, đã cài Java xong, mình kiểm tra cái version ha. Rồi, đây là version 17. Ok. Rồi, tiếp tục tiến hành mình add key và cái repo của thằng Jenkins vô ha. Rồi. Rồi. Ok, trên hot luôn. Add repo vô. Rồi. Update coi báo lỗi gì không. Rồi, sai cái gì đây rồi. Cái repo này đó. Rồi, bây giờ ChatGPT. Rồi, để mình copy luôn hết coi. Đó, lỗi chỗ nào ha. Rồi. Trong file repo. Rồi, dán vô lại. Ok. Rồi, trả lại cái này coi nó còn bộ lỗi không. Rồi, ổn rồi đó. Rồi, tiến hành cài Jenkins ha. Jenkins. Rồi, ok, chỗ này mình cũng tua qua nhanh luôn ha. Rồi, đã cài xong, rồi tiến hành mình check in cái version của Jenkins. Rồi, có rồi ha. Ok. Tiếp theo, mình start service và enable lên. Rồi, check tình trạng ha. Ngon lành, active rồi, running. Rồi, ok. Rồi, kiểm tra. Rồi, có lắng nghe bọt 8080 không? Rồi, có luôn rồi ha. Rồi. Rồi, mình cần add host trên máy Windows để mình truy cập thử Jenkins là được không ha. 117 Jenkins Lab Local. Rồi. Dạ, đây mình có rồi ha.
Rồi mình copy vô. C Windows System 32 Hyper etc ghi đè lên. Rồi continue luôn. Ok, đóng lại. Rồi truy cập thử. Jenkins lab local 8080. Rồi nó kêu mình lấy password từ cái file này ha. Ghi rồi password đây. Ok, nhấn vô new. Rồi mình sẽ install những cái plugin nó suggest ha. Rồi đây mình bấm vô đây install. Rồi chỗ này mình cũng tu qua cho lẹ ha, cho bài lab mình nó ngắn lại một chút. Rồi sau khi install xong thì sẽ tạo admin user ha. Đây admin user admin admin là còn 123 đi, đặt tiếng Việt chưa. Rồi admin là còn 123 admin còn 123 email đây đi. Rồi xem rồi xem finish luôn ha. Rồi ok. Rồi tiếp theo rồi bây giờ mình thấy là mình đang sử dụng là bọt 8080. Bây giờ mình muốn chuyển thành sử dụng bọt 80 thì làm thế nào ha, nhìn cho rồ một chút. Đây là bọt 8080 thì đây mình có hai cách ha. Đổi bọt trong cái file config của Jenkins, hoặc là mình sử dụng hàng proxy của Nginx ha. Thì bây giờ mình ở đây mình sử dụng cái cách này ha, cách cài này. Rồi ok, mình sẽ tiến hành mình cài Nginx vô. Rồi tạo file config có nội dung. Rồi vì có vi rồi ha. Ok, rồi nội dung là vậy ha. Listen 80 nè. Copy đến đây. Vô. Có vẻ format không được đẹp đúng không? Giờ swap format lại cho mình ha. Format. Rồi. Rồi, nó recommend mình cái này. Server name listen. Rồi, này. Chơi mình luôn. Rồi. Ok, lưu lại. Rồi, tiếp theo. Ghi ba cái này luôn ha. Rồi, có set full là ok rồi nè. Rồi, diệt lại không có 8080 ha. Rồi, trên web này mình bỏ
bỏ 8080 đi, ngon lành. Ok, coi như bước này mình đã xong ha, mình đã tạo proxy rồi. Ok rồi, bây giờ mình qua một bước là bây giờ mình muốn sử dụng Jenkins, sử dụng HTTPS cho nó rồ ha, thì mình cũng sẽ giống cái bài Harbor lần trước là mình sẽ tự ký ha, tại vì mình không có domain thật bên ngoài nên mình không có dùng hàng Serbot để mình ký được, nó không có domain này ra, nó không có verify được ha. Thì ở đây mình sẽ bắt chước thằng cài Harbor lần trước, mình sẽ tự ký tự sinh kết cho mình, sau đó thì Windows nó sẽ export cái file CA ra rồi import vô ha, là xong. Rồi tiếp theo đó thứ 1 ha. Rồi tạo file CA rồi là hết ra đó, có cái file CA đó, xíu nữa Windows nó import cái file này vô là ok. Rồi cho 10 năm luôn, cái bài trước mình làm có 1 năm bài này cho 10 năm luôn. Rồi rồi mấy cái kia mình có skip ha, quan trọng cái chỗ này mình đặt cái này cho vui. Rồi command name, rồi cho nên cái enter đi cho nó mặc định cái gì nó mặc định. Rồi command name vô, email bỏ luôn, rồi xong. Rồi giờ mình có hai cái file này ha, mình mở ra coi phải không. Rồi đúng rồi ha, có hai file sát clip. Rồi tạo search cho Jenkins. Ok. Rồi đó, có Jenkins kia nè. Rồi tạo CSR ha. Rồi copy. Rồi component này mình đặt cái domain của mình ha. Cái này cứ enter kiếm cái component thì sửa lại thôi. Component rồi vô bỏ luôn. Rồi có rồi ha. Tiếp tạo san. Rồi nội dung copy vô. Rồi lưu ý cái domain với là cái IP ha. Copy. Rồi ký chọn cho đúng cái file mình mới tạo này nè, ký sơ. Rồi bây giờ mình sẽ có hai file này ha, file CRT sơ đó. Rồi đây ha. Ok. Rồi cấu hình NCF dùng HTTPS ha. Rồi đầu tiên mình chỉnh cái file host lại một chút, thêm cái Jenkins chỗ này nữa. Rồi etc host. Rồi 92.168.13.117 Jenkins. Rồi lưu lại ha, Jenkins. Rồi đúng rồi. Rồi copy sơ. Rồi vào SL vô. Rồi cấu hình lại cái file này ha. Rồi copy. Giờ nó format lại luôn đi.
đây mình xóa đi, xóa rồi. Copy nhấn vô, lưu lại, khởi động lại ha, restart lại dịch vụ. Ok rồi, set luôn, ngon lành rồi. Rồi tiến hành import nó vô. Rồi ở đây mình thấy quen quen không? Cái chỗ này nè, ở bài Apple cũng vậy ha, nó phải có cái F1 vô chỗ này mới được ha. Rồi đó, có một rồi ha, ok. Rồi cơ thử coi nó báo lỗi gì không. Nó thấy được HTML sổ ra là ngon lành. Rồi ngon ha, HTML ra rồi. Rồi bây giờ tới qua trình duyệt Chrome ha. Ok, thì bây giờ là mình cần phải lấy cái file root.ca ra, mình quăng qua kia mình mới được ha. Rồi ok, rồi ok, bây giờ tiến hành trên máy ở Windows ha. Rồi mình ở đây https 2.xxx. Rồi bây giờ mình export cái file nó ra rồi mình chỉnh lại ha. Bật ra, vô download đi, rồi share lại. Ok, rồi bây giờ mình cần mở cái file ra, mình sửa nội dung lại ha, tại vì nó không phải là root.ca. Rồi mình edit nó nè. Rồi bây giờ ở trong cái này, rồi cái root.ca mình cái file này ha, file này cắt nó ra, clear đi, cắt root.ca.crt. rồi mình copy này mình dán qua kia. Rồi mình dán qua này của mình ha, xóa đi. Rồi lưu lại, đóng lại luôn, đóng lại. Rồi mình tiến hành mình install ha. Ở đây mình làm lẹ thì mình không cần mở cái MMG lên, double click vô install, chọn local ha. Rồi yes, rồi mình browse tới just root.ca ha, đây ok, nét luôn, init, ok. Rồi xong, thử lại ha, copy, rồi đóng lại, bật lại. Rồi bingo, rồi không có nữa ha. Admin cộng 23. Rồi đẹp trai. Rồi ok. Rồi bây giờ ở đây là mình thấy là sao, mình thấy là mình phải tốn cái bước là mình phải kiếm cái file root.ca, rồi mình cast nó, rồi mình copy mình dán qua. Tại vì trên cái trình duyệt á, cái thằng Jenkins server này nó không có public cái root.ca ra, thì khi mà mình export á, mình chỉ thấy cái của thằng server thôi. Thì giờ mình fix cái lỗi này sao ha. Rồi vậy là mình phải gộp nội dung của hai file share này thành chung một file ha, mình gọi là full chain. Rồi ok, mình làm thử luôn ha. Rồi đang ở root.ca, đúng rồi đó. Rồi mình cast nè, copy nè, dán nè, là hết ra nè, clear nè, full chain ha. Rồi cá thử tên gì quên rồi, Jenkins full chain. Rồi copy. Rồi đó, đây mình thấy không, nó nối vô thành một file, hai file đó nối thành một. Rồi mình sẽ copy này vô engine thôi, cái từ một cái đeo lại đó.
vì đã vô. Rồi bây giờ sẽ thấy 3 file ha. Rồi thêm một file này mới vô nè, đó. Rồi mình cần sửa lại cái config của cái Nginx nha, cho nó chọn đúng cái file này. Đây, cái file này đang chọn về Jenkins CRT đúng không? Giờ mình phải chọn về cái file của Jenkins hồi nãy ha. Copy cái chỗ này thôi. Đó. Rồi. Đây. Rồi, vô. Ok. Lưu lại. Đó, mình chỉ đổi chỗ này thôi. Rồi, reload lại ha. Cái quy định này để kiểm tra coi đây, cái syntax mình có đúng hay sai á. Nếu mà đúng thì nó sẽ báo cho set full ha. Rồi, ngon lành rồi. Rồi, từ server mình dùng câu lệnh này, mình sẽ thấy nó có 2 cái server. Đi chỗ này đi. Này. Bình thường nó chỉ có một cái thôi, bây giờ nó sẽ nối thêm một cái, trên đây có thêm cái đó, thì nghĩa là nó đã public ra cho mình ở bên cái kia ha. Rồi bây giờ mình thử lại ha. Rồi ok, bây giờ mình qua trình duyệt nè. Rồi bây giờ mình vô cái phần setting, vô node mình có thử ha, coi nó có báo gì không. Đây, mấy cái này nó nhắc mình đó, mình có thể tạm thời ignore đi. Rồi vô phần node. Đây. Rồi đây là cái gì? Node đây là những cái server mà mình sau này mình sẽ cài cái service, cái agent, cái Jenkins agent đó, nó tương tự giống như cái GitLab runner gì đó. Thì đây là mình sẽ add cái là lab server vô trong đây để mình quản lý ha. Tuy nhiên là mình cài cái agent lên cái máy lab server thì mình sẽ add cái node vô đây để mình quản lý nó. Thì đây bạn thấy là nó báo là không by swap ha. Đó, nghĩa là tại vì mình chưa có tạo cái swap cho nó giống như ở trên Windows mà mình tạo cái memory swap đó. Thì ở đây nó cũng cần cái đó ha, nó mới ok được. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình tạo cái swap cho nó ha. Mình sẽ chạy câu lệnh này để mình kiểm tra. Đó, hiện tại là 000 hết nè, là mình không có swap gì ở trên, vì không có. Rồi thấy mình tạo cái máy ảo là có 40 RAM thì mình cần tối thiểu 2 GB swap ha. Rồi mình sẽ tạo swap cho nó. Ok. Rồi thêm vô để mỗi khi boot lại nó có ha. Ok luôn. Rồi kiểm tra lại coi có thấy là 2 GB chưa ha. Rồi mình thấy 2 GB rồi nè ha. Ok. Rồi mình tiến hành mình restart lại Jenkins thì nó mới update ha. Rồi lên đây refresh lại coi. Admin. Rồi có rồi ha, hết màu đỏ rồi, ngon lành rồi đó. Đó ok nè. Rồi nếu mà cái máy ảo mấy bạn dung lượng bộ nhớ bao nhiêu thì mình chỉnh lại cho đúng ha. Ví dụ bộ nhớ mình 8 GB thì mình tăng cái swap lên 4 GB ha. Bộ nhớ 2 thì swap 2, ví dụ vậy. Ok. Rồi ở đây mình chú ý một vài điểm ha. Rồi đây mấy bạn vô lại này, vô system. Rồi các bạn sẽ thấy cái home directory nè và list Jenkins. Ở đây mình có nói nè, Jenkins home nè và list Jenkins. Rồi log thì nó chứa đây, config chính nó chứa đây, job nó chứa đây ha. Thì quan trọng ở đây là cái Jenkins home.
thì Jenkins Home là nó chứa cấu hình của Jenkins ha. Thì trường hợp mà mình cần backup cấu hình của Jenkins thì mình sẽ nén cái thư mục này lại ha. Đó. Rồi cái đó nó chứa gì? Chứa config global nè, chứa byline nè, chứa credential nè, chứa secret nè, plugin đã cài nè, đúng không? User config workspace build. Đó. Rồi khi mà mình backup nguyên cái folder này là mình gần như là backup toàn bộ cái Jenkins rồi ha. Đó thì mình lưu ý cái folder này ha. Đó. Rồi những cái này các bạn có thể đọc thêm ha. Rồi trong quá trình những bài lab sau thì mình từ từ mình cũng tìm hiểu tới nó ha. Đó. Rồi ở đây mình sẽ để ý là khi mình cài Jenkins ra thì nó sẽ tạo cho mình một cái user tên là Jenkins ha. Rồi mình cá thử đây, nó tạo cho mình một cái user tên là Jenkins. Đó, ví dụ như là mình muốn sử dụng Docker thì mình cần add cái user Jenkins này vô cái group của Docker ha, thì mình mới chạy được các lệnh Docker. Đó, ví dụ vậy. Đó. Rồi cái này là nếu mình có bật cái firewall thì mình lưu ý ha. Rồi ok, bây giờ mình lược sơ một chút về giao diện của Jenkins. Đây, system, plugin là những cái hồi nãy mình đã cài theo schedule của nó đó. Đó, mình đã cài xong một đống schedule đó nè. Ngoài ra nó có những cái plugin rất là hay ha. Thì trong bài lab thì mình sẽ có thể mình install một vài cái để mình trải nghiệm thử. Ok. Rồi, credential giống như nãy trong cái home Jenkins mình có nói là nó chứa những cái account, cái credential của mình nó nằm trong đây ha. Đó. Rồi nốt mình nói rồi nè. Đó. Tool. Rồi. Đó, ví dụ mình sử dụng GitLab thì hay gì đó thì mình sẽ add cái GitLab vô đây ha. Mình kết hợp xài GitLab với GitHub gì đó thì mình sẽ cần add nó vô. Rồi. Đây là user, user nãy mình mới tạo nè. Đó. Đây là user mình mới tạo cái đó. Rồi. Rồi security. Rồi. Đó, ví dụ mình xài cái agent của Jenkins để cài lên trên các cái máy client thì mình sẽ cần vào đây mình kiểm tra ha. Cấu hình cái agent cho nó. Ví dụ vậy ha. Rồi system information. Rồi thông tin thôi. Rồi bao. Rồi nên sử dụng cái gì ha. Version nữa. Ok. System lock. Rồi bài lab cấu hình và cài đặt cho Jenkins ở phần cơ bản đã kết thúc ha. Rồi hy vọng các bạn làm bài lab thành công. Ví dụ trong quá trình cài đặt hay có cái gì đó mà nó không đúng thì các bạn có thể copy những cái lỗi đó mình hỏi ChatGPT để nó hỗ trợ nha. Tại vì nhiều khi mình copy mình từ đây mình mà dán vô, nhiều khi nó bị nhảy dòng hay là nó bị thiếu mất gì đó, hoặc là nó đổi cái mã ASCII thì rất là phiền phức ha. Thì nói chung là mình đã có AI thì mình hãy tận dụng nó để nó support cho mình thật là tốt. Rồi ok, cảm ơn các bạn. Hẹn các bạn bài lab kế tiếp để mình sẽ thực hành về cài đặt agent Jenkins lên cái máy lab server và mình sẽ sử dụng nó để triển khai CI/CD ha. Rồi cảm ơn các bạn, bye bye.